眼，快走！老师不能继续陪在你身旁了。如今我重伤，这一击也无力避开。老师，老sư! Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 58, sau khi bị Dược Lão áp đảo, Phù Hộ Pháp đã liền hướng về phía Tiêu Viêm tiến hành công kích. Thế vậy, tất cả mọi người cũng liền hành động, hai cánh khẽ rung, Hải Ba Đông cùng Gia Kình Thiên đồng thời lao lên hợp lực chống đỡ. Ở bên cạnh, Pháp Bá liền kéo Tiêu Viêm chạy đi. Phía xa xa, một cái bóng áo đỏ cũng cấp tốc lao về phía chiến trường hỗn loạn. Trong khoảnh khắc va chạm, những sợi xích khủng bố cứ thế liền xuyên thủng tầng phòng ngự và hướng mũi đao sắc nhọn về phía Tiêu Viêm. Sau đó, thân ảnh Vụ Hộ Pháp cũng liền lao tới, thanh âm vang lên quát: "Tiểu tử, đem báu vật Tiêu gia ra đây, bổn hộ pháp sẽ tha cho ngươi một mạng." Dứt lời, thân thể hắn đã tới sát người Tiêu Viêm, thế nhưng đúng lúc những sợi xích kề cận cơ thể Tiêu Viêm thì ở phía xa, thân ảnh bị Độ Toa đã kịp thời lao tới, phá tan đi những sợi xích hắc ám, đồng thời chấm bay Phù Hộ Pháp về phía sau. Công kích bị ngăn trở, Phù Hộ Pháp sắc mặt biến đổi quát lớn nói: "Là ai dám nhúng tay vào việc của hôn điện?" Nghe vậy, nữ nhân xinh đẹp nhàn nhạt liếc nhìn Phù Hộ Pháp một cái quát: "Tính mạng của hắn là của ta." Nghe thấy thanh âm này, Gia Kình Thiên cùng Hải Ba Đông giật mình, thật không ngờ trong thời khắc sinh tử, nữ nhân kia lại ra tay trợ giúp. Mọi người đều tin tưởng có Mỹ Độ Toa xuất thủ, cục diện có lẽ sẽ tốt hơn một chút. Khẽ thở phào, ánh mắt Hải Ba Đông liền hướng về phía Tiêu Viêm. Nhưng theo đó, thân ảnh Mỹ Độ Toa cùng Tiêu Viêm rất nhanh đã xuất hiện cùng nhau, nhìn bóng hình xinh đẹp bên cạnh, Tiêu Viêm nhẹ giọng cười nói: "Ta biết cô sẽ ra tay mà. Đó là ta vì phục hồn đan, ta mới cứu ngươi. Việc ngươi còn sống hay không, ta không quan tâm. Hôm nay nhờ cô một việc, nếu cô có thể thực hiện được, tính mạng của Tiêu Viêm này xin giao lại." "Muốn ta xuất thủ bảo hộ vị lão sư của ngươi sao?" "Đúng vậy. Thật khó, ngay cả ta cũng không phải là đối thủ của hắn. Nếu bảo hộ cho ngươi thì sẽ không thể bảo hộ cho lão sư của ngươi. Phải tính ngươi cùng lão sư liên thủ đối phó người này đi. Lão sư của ngươi trải qua lâm phiên đại chiến, sức chiến đấu đã giảm, cho dù cùng ta liên thủ cũng rất khó có thể ngăn cản." Nghe vậy, Tiêu Viêm sắc mặt ngày càng trở nên khó coi. Thế nhưng bất chợt, trong lúc hai người nói chuyện, thanh âm Vụ Hộ Pháp đã lần nữa vang lên quát: "Mỹ Độ Toa nữ vương, xin khuyên các hạ không nên nhúng tay vào việc của hồn điện. Nếu không, đại họa giáng xuống thì đã muộn. Mạng hắn là của ta, trước khi ta lấy mạng hắn, người khác cũng không nên động vào." Nghe vậy, dưới áo choàng quỷ dị, một luồng quang mang đột nhiên sáng rực, sương mù mang theo tử khí mênh mông trào ra. Cảm nhận được khí thế mênh mông từ trong cơ thể Vụ Hộ Pháp trào ra, khuôn mặt lạnh lùng của Mỹ Độ Toa ngưng trọng. Sau đó, nàng nhìn Tiêu Viêm nói: "Ta sẽ nghe theo lời ngươi một lần, thử cùng với lão sư của ngươi liên thủ xem thế nào." "Đa tạ, ân tình này Tiêu Viêm luôn ghi nhớ. Bổn vương không cần ân tình, ta làm như vậy chỉ vì phục hồn đan mà thôi." Nghe vậy, Tiêu Viêm ánh mắt dịu lại, ánh mắt nhìn Mỹ Độ Toa càng thêm phần hào cảm. Nhìn thấy Tiêu Viêm không nói gì nữa, Mỹ Độ Toa hử nhẹ một tiếng, bàn tay mềm chợt động, một cỗ năng lượng ảo ạt tuôn ra. Nhìn thấy hành động của Mỹ Độ Toa, phía xa xa, Dược Lão hơi chần chừ một chút, rồi liền thôi động, cốt linh lãnh hỏa trong nháy mắt bao trùm. Thấy công kích của hai người đồng thời hướng tới, Phù Hộ Pháp cười quỷ dị quát: "Muốn liên thủ đánh ta, không dễ đâu." Dứt lời, hắn ta liền thôi động thân thể, chỉ trong nháy mắt, những sợi xích đã hình thành lên một mạng lưới ngăn cản Dược Lão cùng Mỹ Độ Toa. Sau đó, thân thể lùi lại, Phù Hộ Pháp tự nhủ: xem ra phải sử dụng đến chiêu thức kia, thật đáng tiếc, linh hồn của đấu tông cường giả. Trong lúc có chút luyến tiếc, hít sâu một hơi, lấy Phù Hộ Pháp làm trung tâm, hào quang màu đỏ sẫm đột nhiên bùng sáng. Thủ ấn biến đổi, toàn bộ linh hồn của Vân Sơn cùng đám trưởng lão Vân Lam Tông cũng đồng thời vỡ nát và hòa vào làn khói đen mờ ảo. Hắc ám đột ngột xuất hiện, làm mọi người trên quảng trường nhất thời dao động, vô số người kinh hãi la lên. Vào thời khắc này, mọi người tràn ngập lo lắng. Nhớ mà nhìn hắc ám hư không, Tiêu Viêm hai tay nắm chặt lại, tự nhủ không biết hiện tại lão sư cùng Mỹ Độ Toa thế nào. Ở bên cạnh, thấy mọi người không hiểu, Pháp Mã liền lên tiếng nói: "Tên kia đem linh hồn của Vân Sơn tự bạo, mục tiêu của hắn là hai vị cường giả kia, cho nên chúng ta sẽ không cảm ứng được." Nghe được lời nói của Pháp Mã, Hải Ba Đông sắc mặt có chút thay đổi, trong cơ thể đấu khí nhanh chóng ngưng tụ lại, tùy thời đều có thể phát động. Còn trên bầu trời, mây đen tiêu tán, ánh mắt Tiêu Viêm tập trung lại, anh ấy nhìn thấy tình huống của Dược Lão cùng Mỹ Độ Toa không tốt chút nào. Hiện tại, Mỹ Độ Toa đã trọng thương, trên khóe miệng rơi ra một chút máu, còn Dược Lão, hư ảnh của ông cũng mở dần. Phía sau họ, Phù Hộ Pháp tiến hành công kích cực kỳ mãnh liệt, vừa công kích, thanh âm hắn ta vừa vang lên quát: "Dược Trần, bổn hộ pháp có nói qua, hôm nay ngươi không thể thoát khỏi tay ta." Nhìn thấy cử động của Vụ Hộ Pháp, Mỹ Độ Toa liền phóng tới trước Dược Lão. Thế nhưng, tên kia rất gian xảo,
công kích của Mỹ Độ Toa rất nhanh liền bị chặn lại. Cảm thụ được dao động, Dược lão cũng thoáng giật mình, khuôn mặt già nua lộ ra một chút sầu lo. Lúc này, hai tay kết thành thủ ấn, một luồng hỏa diễm màu trắng đột nhiên từ mi tâm Dược lão bắn nhẹ vào trán Tiêu Viêm. Sau đó, thanh âm trong sâu thẳm linh hồn của ông vang lên nói: "Ta đã trọng thương rồi, lúc này con nhất định phải rời khỏi đây. Lão sư đã không thể tiếp tục ở bên cạnh con nữa rồi, cố gắng sống tiếp. Ngày sau, ta hy vọng có thể thấy được con trở thành cường giả. Ta đã đem cốt linh lãnh hỏa lưu lại trên người con, phải nhớ cho kỹ, nếu không có thực lực, không được đi tìm ta, cha con. Tiểu tử, con là đồ đệ khiến ta kiêu ngạo nhất." Dứt lời, thân ảnh Dược lão liền bị những sợi xích xuyên qua cơ thể. Cứ thế, nó liền thu lại linh hồn của Dược lão. Còn Tiêu Viêm chứng kiến hình ảnh Dược lão bỏ mạng, anh ấy gào thét trong đau đớn. Lúc này, đôi mắt Tiêu Viêm đã biến thành màu đỏ sậm. Trên nét mặt, nước mắt cũng không ngừng trào dâng, ánh mắt tràn đầy hỏa diễm. Tiêu Viêm phẫn nộ vô cùng. Còn phù hộ pháp nhanh chóng thu lại linh hồn Dược lão. Sau đó, hắn ta liền lách nhẹ tránh thoát khỏi công kích của Mỹ Độ Toa. Bất chợt, thanh âm đã điểm vang lên quát: "Tiểu tử, lão sư ngươi đã bị bắt, ngươi cũng đi theo hắn thôi." Dứt lời, thân hình hắn ta lao như tên về phía trước, thủ trảo cũng liền phóng ra. Thấy vậy, Mỹ Độ Toa liền theo sát phía sau, nhưng tốc độ vẫn là chưa đủ. Lúc này, trước thủ trảo của vụ hộ pháp lao tới, Hải Ba Đông liền tung ra phong tường toàn lực chống đỡ. Xung quanh họ, Lâm Diễm, Liễu Kình và Lâm Tu Nhai cùng toàn bộ cường giả cũng phóng ra năng lượng trợ giúp Hải Ba Đông ngăn chặn vụ hộ pháp. Trong khoảnh khắc va chạm, thủ trảo kia đã liền đập tan phong tường và phóng nhanh về phía Tiêu Viêm. Lúc này, tình huống là cực kỳ nguy hiểm. Và cũng đúng vào lúc đó, ở phía xa, thân hình Tử Nghiên đột nhiên xuất hiện. Sau đó, tung ra một luồng ánh sáng, nàng liền chặn lại đòn công kích kia. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, thủ trảo của vụ hộ pháp tan vỡ. Chứng kiến tình huống này, mọi người kinh ngạc vô cùng. Còn Mỹ Độ Toa, nhân cơ hội đó, nàng cũng liền hướng công kích của mình đánh tới người vụ hộ pháp, khiến hắn ta phải cấp tốc lùi lại. Sắc mặt trở nên nghiêm trọng, thanh âm của vụ hộ pháp đã liền vang lên quát: "Mỹ Độ Toa, ngươi thật sự muốn cùng hồn điện ta kết thù phải không? Đem linh hồn giao ra đây." "Ngươi đang vọng tưởng sao? Tiểu tử, hôm nay coi như ngươi may mắn, thế nhưng hồn điện ta đối với Tiêu gia rất hứng thú. Để lần tới, bổn hộ pháp sẽ cho ngươi tới làm bạn cùng lão sư của ngươi. Hôm nay dừng ở đây vậy." Tiếng cười lạnh tiếng hạ xuống, vụ hộ pháp thân hình chợt lóe lên phóng đi. Thế vậy, Tiêu Viêm nhất thời tỉnh táo lại. Hai mắt hắn trở nên đỏ đậm, gầm lên giận dữ, hai cánh rung lên, anh ấy liền cầm trọng xích phóng về phía trước. Thế nhưng đúng vào khoảnh khắc đó, Mỹ Độ Toa đã liền đuổi theo. Sau đó, kéo lấy cánh tay của Tiêu Viêm, nàng cũng liền lôi nam nhân kia xuống. Mang theo cỗ lực lượng mạnh mẽ, nàng liền đè ép Tiêu Viêm, không cho anh ấy làm bừa. Cuối cùng, sau một hồi can ngăn, Tiêu Viêm mới nghĩ lại. Mang theo cảm xúc đau đớn, anh ấy chậm rãi đứng dậy và tự người vào ngực Mỹ Độ Toa, khóc nấc như một đứa trẻ. Còn Mỹ Độ Toa, thanh âm nhẹ nhàng của nàng đã liền vang lên nói: "Muốn cứu lão sư của ngươi, hãy cố gắng tu luyện, đừng để hắn ta thất vọng. Ngươi đừng quên, Tiêu gia muốn chấn hưng còn phải dựa vào ngươi." Lời nói vừa dứt, Mỹ Độ Toa liền đưa tay xoa đầu Tiêu Viêm an ủi. Ở phía xa, Trường Kiếm phù hộ pháp rời đi, phân phận không cam lòng, cầm trường kiếm chỉ về phía trước, nàng để quát lớn. Nghe thấy vậy, Tiêu Viêm rốt cuộc tỉnh táo lại. Tuy nhiên, hai người kia vẫn chưa dừng lại. Cầm trường kiếm, Nạp Lan Yên Nhiên liền chỉ thẳng vào Tiêu Viêm để khiêu khích. Lúc này, Tiêu Viêm vừa mất đi lão sư, anh ấy vô cùng đau đớn, mang theo ánh mắt phẫn nộ, cầm huyền trọng xích, anh ấy liền lao lên. Sau đó chỉ trong tích tắc, huyền trọng xích đã liên tiếp đánh vào người Nạp Lan Yên Nhiên, khiến nàng thương nặng. Chứng kiến chuyện này, phân phận như ngã gục, nàng đau đớn, cầm trường kiếm trong tay, nàng định kết thúc sinh mệnh mình. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, một đạo công kích từ phía xa đã lao tới đánh bay trường kiếm kia đi. Đến đây thì hết tập 59/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.